Xin chào cô chú anh chị và các bạn. Hôm nay kênh Sức khỏe tâm sinh xin gửi đến cô chú anh chị và các bạn một món ăn mà được người Việt rất là yêu thích luôn nè. Đó là món thịt heo quay. Thì Phượng sẽ chia sẻ cái cách làm chi tiết để cô chú làm được cái phần da nó nổi đều và giòn nhưng mà giòn xốp. Cái phần thịt thì không có bị khô thấm vị đậm đà. Bây giờ mời cô chú, anh chị và các bạn cùng làm với Phượng nè. Đầu tiên mình mời các bạn cùng xem qua cái phần nguyên liệu chính để làm món thịt heo quay. Còn một số gia vị xíu nữa Phượng sẽ giới thiệu sau nha. Đây mình làm là 1,5 kg thịt ba chỉ rút sườn. Thì mình sẽ chọn cái miếng thịt có cái phần da nó mỏng thôi ha. Các bạn chọn cái miếng thịt mà nó có chiều ngang á, nó mỏng. Thì cái mỏng thì con heo nó sẽ là nhỏ thì da nó sẽ mỏng. Hoặc các bạn cũng có thể nhìn theo cái chiều dọc của cái miếng ba chỉ mà nó ngắn. Thì heo nó nhỏ thì cái da nó mỏng, mình làm da nó sẽ nổi giòn ngon hơn. Mình sẽ luộc cái phần thịt heo này và mình cho thêm ít hành tỏi nè cho nó thơm. Và khi luộc này mình chỉ cho nước ngập cái phần da là được nha, đừng có ngập nhiều quá các bạn nha. Và mình luộc cho cái phần da nó vừa chín đến nha. Mình luộc khoảng 10 phút gì đó thì các bạn lâu lâu các bạn châm xuống cái phần da thử. Thấy nó vừa mềm thôi là được, không cần canh thời gian nha. Đừng có chín quá thì miếng thịt mình làm nó cũng không giòn ngon. Mà sống quá thì cái miếng thịt mình lát giòn cứng. Rồi mình lặt cái phần thịt xuống, mình luộc thêm 5 phút nữa nha. Thì để da mà nó giòn xốp, nó không bị cứng thì mình cho 1 muỗng canh rượu trắng vào trong này. Cho thêm một ít nước để rượu nó tràn đều lên trên phần da và cũng như nó xuống phần thịt, để cái phần thịt mình thơm ngon mềm mại hơn nha. Cái phần thịt nãy giờ mình luộc được 5 phút rồi thì bây giờ mình rắc ra, mình để cho nó ráo nước một tí xíu nha. Thì trong khi chờ đợi thịt ráo nước thì mình sẽ giới thiệu cái phần gia vị để ướp thịt nè. Rồi bây giờ là cái phần gia vị để ướp cái món thịt heo quay này. Thì các bạn xem qua cái phần gia vị này. Thì ngoài ra Phượng cũng có để bên dưới video này trong phần mô tả. Các bạn bấm vào hiển thị thêm để xem nha. Đường thì mình dùng đây nửa muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê muối lưng thôi nha, nửa muỗng cà phê bột ngọt, 1 muỗng cà phê bột ngũ vị hương, nửa muỗng cà phê tiêu, nửa muỗng cà phê bột hành và nửa muỗng cà phê bột tỏi, nửa muỗng cà phê bột quế. Bột quế này các bạn dùng cho những cái món mà thịt heo nó rất là thơm dịu, không gắt giống như là mình dùng thanh quế đâu ha. Rồi bây giờ mình đi cắt thịt nè. Cái phần thịt nãy mình mới luộc xong rồi đó, thì bây giờ mình sẽ cắt ra cái chiều dày á bằng khoảng 2/3 cái miếng thịt thôi. Bây giờ thịt này là 3 chỉ thì mình cắt 2 chỉ, mình chừa lại 1 chỉ các bạn nha. Đó, phần cắt ra như vậy ha. Đó, chiều dài nó như vậy. Rồi cái phần gia vị hồi nãy mình trộn đều lên. Rồi bây giờ mình cho vào trong thịt. Nhớ là mình cho cái gia vị này vào trong thịt này, mình sẽ xo thật đều để cho gia vị nó tan ra và nó ngấm đều trong thịt. Và nhớ là đừng có ướp cái phần da. Nếu mình ướp cái phần da là lát nữa mình quay trong lò nướng hoặc là trong nồi chiên không dầu nó không có nổ da đâu. Mình cạo thật sạch cái phần gia vị mà nó bám trên cái mặt da nha. Mình cạo phần da cho sạch sẽ rồi thì mình lấy mấy cái xiên que đó, mình xăm đều lên trên mặt da. Các bạn không có mấy cái xiên que này cũng có thể dùng cái tăm á, cái tăm to to cũng tiến được. Xăm đều xong rồi mình sẽ dùng 1 muỗng canh giấm, mình quét đều lên trên mặt da. Thì ngoài giấm này ra các bạn cũng có thể cho thêm khoảng nửa muỗng cà phê bột nở vào trong 1 muỗng canh giấm này, hòa đều ha. Rồi mình quét lên mặt da khoảng từ 2 cho đến 4 lần nha. Thì mình quét qua 1 lần xong mình thấy ráo mặt, mình quét lại 1 lần nữa, thì cách nhau khoảng 5 phút đó. Thì đây Phượng chỉ quét giấm thôi, còn các bạn mà thích da nó nổ hơn có thể cho bột nở hòa vào trong giấm nha. Rồi mình đặt vào trong giấy bạc. Mình ở dưới mình có lót mấy cái que tre nè, mấy cái que đũa tre đó. Mình lót để cho cái miếng thịt mình lát nữa khi mình quay lên đó, mỡ nó chảy ra, nó không ngấm ngược vào trong thịt thì thịt nó không có bị ngấm mỡ. Và mình lót như vậy để cho cái miếng da nó bằng phẳng thì lát nữa cái phần da của mình được nổ đều. Đừng để chỗ thấp chỗ cao nha. Phần da nào bị thấp quá thì lát nữa cái da nó không được nổ đó.
Rồi giấy bạc thì mình gấp đôi giấy bạc lại, sau đó mình đặt miếng thịt lên. Rồi bây giờ mình xếp giấy bạc vào ha. Thịt mình đặt trong giấy bạc để khi mình nướng lên, để cho cái phần giấy bạc này nó hứng cái dầu không chảy ra ngoài cái nồi chiên cũng như là cái nồi nướng của mình. Và thứ hai nữa là nó giúp cho cái phần thịt của mình nó không có bị khô. Rồi mình xếp giấy bạc xong rồi thì bây giờ mình cho vào trong nồi chiên không dầu mình nướng luôn nha. Thì các bạn có nồi chiên thì các bạn nướng trong nồi chiên không dầu, không có thì các bạn nướng trong lò nướng giùm mình. Thì ở đây Phượng làm không có đợi cho cái da nó khô, nên bây giờ mình cho vào trong nồi chiên này mình sấy cho cái da nó khô nha. Thì đầu tiên Phượng sẽ chọn cái chế độ nướng thịt nè, và nhiệt độ là 100 độ C, và thời gian thì là 60 phút. Nhưng cái nồi chiên của mình á, cái thời gian tối đa nó chỉ có 30 phút thôi. Thì đầu tiên Phượng bấm trước 30 phút. Một lúc nữa hết 30 phút này rồi các bạn bấm thêm 30 phút nữa nha. Đây là cái giai đoạn mình sấy cho cái da nó khô đó. Các bạn ơi, các bạn nhìn vào trong nồi chiên nè, bắt đầu nó hết 30 phút rồi đó. Bây giờ Phượng sẽ bấm thêm 30 phút nữa nè, là cho đủ 60 phút, sấy ở nhiệt độ 100 ha, để cho da nó được khô. Thì lát nữa mình chuyển qua nướng thì cái da mình nó sẽ phồng và nó nổ như cớm luôn á. Miếng thịt mình đã sấy được 60 phút rồi nè. Thì các bạn nhìn vào trong cái miếng thịt, bắt đầu cái da nó khô ráo rồi thì lau phần dầu đi. Rồi mình đậy lại tiếp ha. Bắt đầu chuyển qua chế độ nướng. Nướng thì mình sẽ mở nhiệt độ là 150 độ C và thời gian là 30 phút. Thì càng về sau là các bạn phải tăng nhiệt độ lên ha, để da mới nổ rộp được. Còn các bạn đừng nướng nhiệt độ ổn định một cái nhiệt độ nào đó thì cái da nó không được nổ xốp và nó không được nổ như cớm ha. Sau 30 phút nướng ở nhiệt độ 150 độ C thì các bạn quan sát vào trong da, bắt đầu thấy nó phồng nhẹ ha, nó nổ nhẹ rồi đó. Mình quét cái phần giấm còn lại vào. Còn các bạn sử dụng bột nở hồi nãy thì nãy bạn hòa vào trong giấm rồi, thì lúc này các bạn quét hỗn hợp bột nở và giấm. Còn ở đây thì Phượng chỉ quét giấm vào thôi. Thì tùy thuộc vào các bạn có thể sử dụng thêm bột nở để hỗ trợ cho cái phần da nó nổ dọp phồng hơn. Rồi tiếp theo là mình tăng nhiệt độ lên 200 độ C và thời gian là 15 phút. Còn các bạn gia đình ít, các bạn làm miếng thịt nhỏ hơn khoảng 1 kg trở lại thì các bạn mở nhiệt độ 180 thôi nha. Vì cái miếng thịt càng nhỏ thì nó sẽ nhanh chín hơn. Các bạn nghe nổi lớp bóp trong nồi rồi đó. Sau thời gian mình chờ đợi 15 phút nướng ở nhiệt độ là 200 độ C thì các bạn sẽ nghe cái tiếng nổ lách tách ở trong nồi chiên không dầu đó. Nghe là thích ghê luôn. Rồi bây giờ hết thời gian rồi nè, chuẩn bị lấy ra nha. Đó, thơm quá các bạn ơi. Thơm, cái mùi thịt heo hay lắm luôn. Và các bạn nhìn vào trong cái miếng da nè, nó nổ như cớm luôn ha. Đó, rất là thích luôn nè. Thì làm sao để nhận biết mình nướng như vậy là đủ thời gian chưa? Thì bây giờ mình sẽ lấy một cái đũa hoặc là một cái nĩa gì đó. Các bạn gõ đều vào trong cái da này nha. Mình gõ vào trên cái mặt da này nè ha, thấy nó giòn đều là được. Còn các bạn gõ mà nó chưa có giòn nhiều, cái chỗ nào còn mềm thì các bạn nướng thêm 1-2 phút nữa. Còn đây thì Phượng thấy nó giòn đều rồi thì các bạn gấp ra khỏi giấy bạc và để vào trong cái rổ hoặc làm một cái khay, một cái rây gì đó để cho nó ráo dầu nha. Rồi qua đây mình sẽ chia sẻ cái phần nước chấm thịt heo quay luôn nè. Thì cái món thịt heo quay mình làm nó được ngon rồi, nhưng mà thiếu cái phần nước chấm này là nó thiếu đi cái vị ngon đó. Thì các bạn cùng xem qua cái phần nguyên liệu để làm cái nước chấm nha. Làm nước chấm này thì các bạn mở lửa nhỏ thôi nha. Mình cho vào trong này một ít dầu ăn nè, ít xíu thôi, đừng có nhiều quá nha. Và mình cho một lát gừng đập dập vào trong này. Mình phi cho gừng thơm rồi thì mình tắt bếp luôn nè. Tắt bếp xong thì mình cho 2 muỗng canh nước tương vào trong này. Và tiếp tục là 2 muỗng canh nước luôn nè. 1 muỗng canh đường. 1 muỗng canh tương ớt.
nửa muỗng canh dầu hào. Mình khuấy đều cho đường nó tan ra rồi mình mới mở bếp lên nha. Đường tan ra rồi thì mình mở bếp trở lại, mình cho bột bắp vào. Nửa muỗng cà phê bột bắp mình hòa với nửa muỗng canh nước. Mình cho vào đây, cho từ từ vào thôi nha. Để xem cái độ sánh của nó thế nào là vừa. Ví dụ như mà các bạn thích đặc thì các bạn cho hết luôn. Còn như Phượng thì chừa lại một ít nha. Đó, mình nấu cho nó sôi lên, cho bột bắp nó chín như vậy là được rồi nè. Rồi bây giờ mình tắt bếp nè. Và tắt bếp rồi thì mình mới cho một tí xíu bột ngũ vị hương vào trong này, khoảng 1/4 muỗng cà phê. Mình khuấy đều lên cho thật đều nha. Như vậy là xong cái phần nước chấm của mình rồi, thơm lắm luôn nè. Cái thịt heo quay mình để nguội rồi nè, nó vẫn giòn xốp ha. Thì heo quay mình để nguội rồi thì nó hơi xuống màu một tí xíu, màu nó sậm hơn đó. Và khi chặt thịt heo này thì mình đừng có chặt nóng quá thì cái thịt nó dễ bị nát. Và cũng như mình lựa chọn cái dao mỏng thôi, mình chặt nó sẽ đều đẹp và không bị nát thịt ha. Khi ăn vào cái miếng heo quay nó giòn xốp, nó không cứng, cái phần da nó nổ đều nhưng mà không cứng các bạn nha. Còn nhiều người làm nó giòn nhưng mà nó rất là cứng. Thì cái thịt heo này các bạn để qua ngày rồi nó vẫn giòn ngon nha. Và mình chấm kèm với nước chấm này thì rất là đậm đà luôn. Cái phần heo quay mình ướp nó vừa vừa ăn rồi, mình chấm thêm nữa, nó đậm đà, nó rất là ngon luôn nè. Và như vậy thì Phượng chia sẻ cái món thịt heo quay này nữa là Phượng nghỉ Tết. Thì còn nhiều cái món ăn mà Phượng hứa chia sẻ cho các bạn chưa làm được. Thì rất mong các bạn và cô chú anh chị thông cảm nha. Thì sau Tết Phượng sẽ trở lại và phục vụ cho cô chú anh chị và các bạn thêm nhiều món ăn ngon hơn, hấp dẫn hơn nữa nè. Và Phượng xin chúc cô chú anh chị và các bạn có một cái Tết an lành và hạnh phúc. Xin chào và hẹn gặp lại ạ.